Thế là lúc đấy mẹ em và em có thảo luận với nhau, xong em quyết định là em sẽ ở nhà. Em Ừm, không đi học nữa, mặc dù là em có học một toàn phần full ride, ăn ở cả học phí các thứ. Nhưng mà đến lúc đấy thì em nghĩ rằng là nếu mà mình thực sự có năng lực để mà mình tỏa sáng ấy, thì dù ở đâu mình cũng sẽ có cái cách tỏa sáng của riêng mình. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn trở lại với Sunny Valley Podcast Thung lũng nắng, nơi chúng ta cùng nhau lắng nghe những câu chuyện thật đầy cảm hứng về hành trình trưởng thành, kiên định và tìm thấy ý nghĩa trong từng lựa chọn của cuộc đời. Khách mời của tập hôm nay là Jin Anh, một cựu học sinh University Pearson College ở Canada, một người em mà mình dành rất là nhiều sự ngưỡng mộ và follow một thời gian rất là dài. Sau khi tốt nghiệp University, thay vì tiếp tục con đường du học, Jin Anh đã đưa ra một quyết định rất là dũng cảm, đó là trở về Việt Nam để ở gần mẹ hơn. Chính lựa chọn đấy và đầy tình yêu thương, trách nhiệm, Jin đã mở ra một hành trình mới cho bản thân mình. Sáng lập Ginny English House, một trung tâm tiếng Anh, nơi cô không chỉ dạy tiếng Anh mà còn là trao học bổng cho những bạn trẻ có hoàn cảnh khó khăn, mong muốn học tiếng Anh để thay đổi tương lai. Jin chính là minh chứng cho việc thành công không chỉ nằm ở những ngôi trường danh tiếng hay là tấm bằng quốc tế mà còn ở cách chúng ta dùng tri thức và trái tim của mình để tạo ra giá trị cuộc sống như thế nào. Hôm nay chúng ta sẽ cùng lắng nghe câu chuyện của Jin chia sẻ về cái hành trình đấy, về những cái lựa chọn, những cái khó khăn trên con đường đấy và cách mà cô tìm thấy ý nghĩa của thành công theo cách rất riêng của mình. Xin chào mừng Jin Anh đến với Sunny Valley. Ok, thank you so much Jin Anh đã dành thời gian cho Sunny Valley Podcast. Thì đầu tiên đó là chị muốn em có thể chia sẻ một chút về bản thân em cho người nghe. Đó là các bạn trẻ đang muốn tìm hiểu về UC cũng như là các bố mẹ, có nhiều bố mẹ lắng nghe lắm. Nên là em có thể chia sẻ thêm về bản thân được không? Dạ vâng. Chào tất cả mọi người, chào quý vị phụ huynh, chào chị Sunny, chào các em học sinh. Chắc là em xưng, em đi, em tên là Jin Anh, mình tên là Jin Anh. Trước năm 2014 đến 2016 thì mình học tại, UWC Pearson College ở Ừ. Canada. Và sau đó thì, mình quay trở về Việt Nam. Mình học đại học ở Việt Nam và mình, lập nghiệp ở Việt Nam. Hiện Ừ. tại thì là mình là tổng giám đốc của của công ty Genie House. Công ty Genie House thì có Anh ngữ Genie House là trung tâm tiếng Anh, có trung tâm Trí Nhật là trung tâm dạy thêm học thêm, chương trình trung học phổ thông và có học viện kỹ năng Edugen là đào tạo về kỹ năng mềm và kỹ năng công nghệ. Ừ. Great, thank you for sharing. Nào chúng ta sẽ bắt đầu câu chuyện bằng Go Back in Time 2014 đến 16 nha. Vâng. Um, em chia sẻ cho chị về cái thời gian em học Pearson được không? Đâu là những cái kỷ niệm mà em nghĩ là đáng nhớ nhất trong cái khoảng thời gian học ở đấy? Thật ra ở Pearson có một cái mà em thấy nó rất đặc biệt so với lại những cái UWC khác mà em thấy rất là may mắn, đấy là có One World là một cái Hứm, hứm. trình nghệ thuật mà được tổ chức và biểu diễn bởi các bạn học sinh ở trong trường mỗi năm một lần. Hứm. Mùa xuân sẽ có biểu diễn, tổng cộng là 3 lần ở thành Đúng. phố. Thì cả 2 năm bọn em năm đấy em đều có cả 2 năm thì đều có những cái kỷ niệm rất là đáng nhớ. Thường thì trước One World thì sẽ phải audition, sẽ phải thi để xem Đúng là, rồi. chơi tiết mục nào được chọn. Thì cả Hứm. 2 năm em ở đấy thì tiết mục của Việt Nam đều được chọn. Đó, À. thì đấy, thì năm đầu tiên thì bọn em có múa nón, áo Hứm. dài, múa, Hứm. sóng lụa Vendo, em vẫn nhớ cái bài đấy như thế. Ờ. Nhưng mà cái vấn đề nó không ở cái chỗ múa, mà là nó ở cái phần là, lúc đấy là phải may áo dài để mà biểu diễn. Thì mẹ em có gửi vải áo dài từ Việt Nam sang để Ờ. để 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 các cô may. Ờ. Thế nhưng mà nó lại bị tắc biên, Hứm. nó tắc biên nó không sang được. Thế là Sao bọn vậy? em đã quyết định là bọn em đã xin donate, thì người ta donate được, mấy cái bed sheets, mấy cái, ga trải giường đó, màu Biết. trắng và bọn em đã may cái áo dài bằng ga trải giường để biểu diễn. Wow! Bởi vì đấy, thì cái dress rehearsal đầu tiên ấy, cái buổi tổng duyệt mặc quần áo đầu tiên ấy, nói thật là em phát khóc lên. Ừ.
bởi vì là trông nó như một cái đám ma trên sân khấu. Vì theo phong tục người Việt mình á, thì là đám ma là mình sẽ mặc, Màu trắng. đó, mình sẽ mặc đồ trắng các thứ đó. Thế nên Ừ, xong rồi em thấy khốc liệt quá. Thế là đến lúc đấy là vẽ thêm hoa sen, nhờ cô dạy mỹ thuật, vẽ thêm hoa sen vào xong rồi nó đỡ hơn một tí. Thế ui thì, da, từ đây thì nó có cái kỷ niệm đấy em rất là nhớ bởi vì đấy là lần đầu tiên mà em học về vẽ vời để may mấy cái thứ đó chị. Mà không phải là may một cái áo bình thường mình mặc, mà là may áo dài, may một cái thứ nó rất là khó. Đấy, thế là nó đưa cho em một cái bài học về cái việc là thử thách bản thân và cả về sau này nữa, lúc nào mà em hứm, cảm thấy là cái điều này có vẻ mình không làm được, thì em lại nghĩ lại cái hồi mà, 2 ngày, team có 5 người, ừm, may, hình như là 10 cái áo dài. wow, Ban ngày thì đi học xong rồi vẫn đi tập, xong buổi tối thì khoảng 9 giờ bắt đầu lên, music room, lên phòng nhạc để mà yeah, yeah, may. yeah, May ra đấy là may gospel, đến đúng hai không? giờ sáng, vâng, may đến 2, 3, 4 giờ sáng luôn, xong rồi về đi Ừm, ngủ, sáng hôm sau lại đi học. Đó, ừm, ừm, thì nếu mà mình cảm thấy là mình không thể làm cái này ấy, thì có thể là vì mình chưa thử thôi. chị Thế cũng còn nghĩ cứ thế. thử đi, may áo dài, còn may được 17 tuổi chưa từng may cái gì bao giờ, khâu còn xấu mà vẫn may được áo dài thì chẳng qua là mình chưa thử, nên Hứm, là mình không may được thôi. Đó, thế còn yes, về năm thứ hai thì, bọn em hát, có 3 chị em, ồ, hơi đặc biệt một chút là có 3 chị em, thì ờ, hát ở trên đỉnh Phù Vân với lại bà tôi. ờ, À, thì được khen lắm, được mọi người ờ, khen lắm, xuống á mọi người còn đi, kiểu, mọi người nhận ra là, bọn em vừa hát cái bài đấy xong vì vẫn mặc cái trang phục, áo dài các thứ đó, thì có hai bạn kia thì mặc áo dài, em thì mặc quần áo dân tộc. Vì em là người ờ, dân tộc, em mặc quần áo dân ờ, tộc Tài, nên là người ta khen và đấy là lần đầu tiên em cảm thấy rõ cái sự tự hào là người Việt Nam ấy ạ. hứm, Lúc nào em cũng nhớ ví dụ như là cái năm 2018 Việt Nam đá bóng rồi U23 các thứ nó giành chiến thắng các thứ đó, thì em lại nhớ lại cái cảm giác là đấy là lần đầu tiên em cảm giác rõ ràng cái sự tự hào là đúng rồi, mình là Việt. chị Và sau này thì, khi mà đi đâu nữa rất là tự hào để nói là mình là người Việt hứm, Nam, kể cả người ta có yeah, biết đến đất nước của mình hay không, thì mình cũng rất ừm. là tự hào. Wow, cảm ơn em đã chia sẻ. Chị resonate với cái đấy rất là nhiều vì, năm đầu thì chị làm MC thì chị nhớ là khi mà, đứng trước mấy ngàn khán giả sao chị được mặc áo dài Việt Nam ấy, chị cảm giác rất tự hào luôn. Ngày Trời xưa đất chị ơi! mặc ở Việt Nam chị không mặc áo dài, sau đi qua Ừm. nước ngoài chị mặc áo dài ấy, và người ta appreciate cái vẻ đẹp của áo dài và chị, kiểu, chị thấy tự hào và chị rơi nước mắt. Khi mà em học ở IB ấy thì, em chọn những cái môn học nào? Vâng. Chắc là em sẽ kể ra được thôi, cũng lâu rồi, cũng 10 năm rồi. Nhưng mà Wow! em hồi đó tất nhiên là em có học toán, nhưng mà interesting nha là em học toán standard, Ờ, chứ em không học toán higher level. Bình thường là các bạn châu Á, các bạn Việt Nam sang á thì sẽ học, môn toán cao cấp. ừm, Em thì, kiểu, em có học toán cao cấp, hồi đầu em có đăng ký toán cao cấp, ừm, nhưng mà sau này em đi học em thấy nó bị nhiều quá. ừ, Nó nhiều quá so với em không có thời gian để em làm những thứ khác. Thế là em drop xuống ờ. xuống Standard. Xong rồi em học, Marine Science, khoa học biển. Wow! Cái đấy chị ước gì được quay trở lại để chị chọn cái đấy đấy em. Thế á? Ừ, Xong rồi đi ra Race Rock rất là vui, ra chỗ mấy con Hải Sea Cẩu, Lion, Sea nó Lion, nó hơi hôi, thúi, nó bự, nó hôi, nó ồn ào nữa chứ. bự, nó ồn ào lắm, nó kêu nhiều lắm. Ừ, chị nhớ là Đó. chị có ở ở trên Ray Rock vào một cái cuối tuần đấy, chị, kiểu, sáng sáng ngủ dậy chưa dậy mà thấy mấy con này cứ ở ngoài. Xong rồi em học, cái gì nữa ta? Học theater hay Em là học theater. ô kê, Theater, em học theater và em đã fell in love với lại, some backstage work. ô kê, Em rất là thích các cái việc là design ánh sáng các thứ các kiểu. rất Thì hay ha. đã có một, cái hồi đấy là Regional Day à? Xong Hứm, nó có biểu diễn ấy, ờ, thì đã có một cái Regional Day mà em được làm, được làm stage manager. hưm, Ý là thiết kế âm thanh, ánh sáng các thứ, rồi cue nọ cue kia, tới đấy là, kiểu, bảo mọi người cue để bật ánh sáng lên các thứ đó. Thì rất là hay. Sau em học, Economics, em học kinh tế. học thầy Semel, đúng không?
Vâng, thấy học ý thầy nghĩa đang ở Samuel. đấy. Ờ. Mà em nghĩ là cái hồi đấy em học nó cũng, vì là hồi đấy em sang thì tiếng Anh của em nó hơi kém á, Hứm, thế nên là, suốt cái học kỳ đầu tiên là em cái thì hiểu, cái thì không. Thế ừm, là cuối kỳ là thầy còn phải kèm thêm cho em, tức là thầy còn hứm, "Ở đây mày đọc cái này, mày đọc cái kia, cái gì mày không hiểu thì mày lên mày hỏi tao" các thứ. ờ. Thế xong, sang năm 2 thì em đỡ hơn một tí nhưng mà em vẫn thuộc hàng top dưới của cái môn kinh tế đấy ở trường, ở trường, ở lớp. Sau em mới trêu là bây giờ mà thầy mà biết là em làm business thì chắc là thầy cũng bị sốc lắm. Thầy chị có Facebook của thầy, thầy, vẫn update cuộc sống, thường xuyên, con của thầy bự hết rồi. Sao em học cái gì nữa nhỉ? Em học English B, Ô kê. em học English B. Đó, là có mấy môn rồi ta? Chắc là cũng đủ 6 rồi đấy. Còn gì Chị nữa nhỉ? nghĩ là cái mà chị love về IB đó là nó challenge chị rất là nhiều, nó rất Ừm, là khó. Ngày xưa ở nhà học trường chuyên, chị cũng học chuyên Anh, sau đấy sang đương nhiên là cái language skill của chị rất là tốt in terms of speaking, nhưng mà ừm, về, kiểu, phân tích, tác phẩm nghệ thuật các thứ bằng tiếng Anh, chị, kiểu, I have no clue. ừm, Ngày xưa năm nhất chị cũng học, IELTS, sau đấy năm 2 chị drop sang xuống Standard Math. ừm, Ờm, đấy, rồi là yeah, I think we have a lot in common. Vậy nhưng mà có một cái là chị học chemistry và chị rất là bad, nhưng mà vì vì cái đấy nên là chị make friend với one of my best friend now là ngày xưa là tutor của chị. Vì chẳng học ừm, kém sao thầy bảo: "Thôi Sunny để thầy tìm cho một bạn senior bày cho em học bài." Cái bạn ừm, học ở lớp Math, Chemistry Higher, sau bạn ấy dạy chị ấy, bạn ấy người Philippines. ừm, Ờ, sau học Pearson xong rồi chị qua nhà bạn chơi, sau từ đấy, kiểu, hai đứa rất là thân nhau cho đến bây giờ luôn. Đấy, thì, chị nghĩ là, à, cái thời gian ở Pearson nó rất là special. Và khi ừm. mà cả cái quá trình học đấy, khi mà em adjust từ cái Việt Nam, gọi là, cái cách giáo dục của Việt Nam là, nhiều thầy cô nói gì học trò nghe nấy, sang một cái nền giáo dục mà em được quyền để mà express ideas và opinions. Thì em thấy cái sự khác biệt đấy đã giúp em phát triển bản thân như thế nào? Thật thì trước đây đúng là mình cũng thuộc dạng là học sinh, gọi là, học tốt ở ở lớp. Em thì ở nguyên thôi và cũng là học trường dân tộc nội trú thôi chứ cũng không phải là học trường chuyên. Thế nhưng mà được cầm tay chỉ việc rất là nhiều, tức là gần như không bao giờ phải tự học, tự nghiên cứu. Mà, khi mà phải tự học, tự nghiên cứu thì có chăng là một vài những cái project, kiểu, gặp nhau cuối năm, táo quân nọ kia, thầy cô giao cho, kiểu, văn nghệ, văn gừng ạ, thì mình sẽ tự nghiên cứu, mình làm nọ cái kia, chứ còn về việc học thuật á, là gần như là không bao giờ mình phải tự nghiên cứu, nên là nhiều khi mình không hiểu bản chất vấn đề, bởi vì là mình phải học thuộc lòng rất là nhiều. Và cũng rất là ít khi được động viên trong học tập, cái này em phải nói thật là rất ít khi được động viên trong học tập, rất ít thầy cô giáo khuyến khích, cái việc là học hành trong cái sự thoải mái, mà đôi khi là cảm thấy là học vì sợ. Đó, thế, và ở trên lớp thì nhiều khi mình cảm thấy là thầy cô là cái người nói gì cũng đúng và mình không được phản biện, không được mình thầy cô luôn là người giỏi giỏi và mình phải nghe lời. Thế còn khi mà đi học University thì như em nói là cái môn kinh tế của em lúc hồi đầu là em rất là khá là tệ, bởi vì cái tiếng Anh của em lúc mà sang thì nó không được tốt cho lắm. Thế nhưng sau đó thì em đã phải tự học lại và được, thầy cô động viên. Tức là được động viên để học lại chứ không phải là bị chỉ trích hay bị chì chiết về cái việc là "Tiếng Anh mày kém, sao mày không trau dồi tiếng Anh đi để sang đây học?" Kiểu như vậy, mà là thầy cô rất là hỗ trợ. Ừm. Đó, Đúng và, rồi, đồng ý. học vẹt ấy thì không hiểu được, tức là nếu mà chỉ học thuộc không thôi ấy, là em không hiểu cái đấy nó là cái gì, thế nên là em phải bản chất. Đó, nhưng mà khi mà chất thì em thấy có một cái là nó áp dụng nó rất là lâu và nó đã áp dụng nó cho rất thứ. Như em nhớ là học kinh tế là có kinh tế vi mô rồi học về điểm hóa vốn các thứ đó. Và em thấy là, đến bây giờ đấy, vừa mới sáng hôm nay thôi, bọn em họp tài chính cũng vừa nhắc đến những cái thứ mà kinh tế vi mô đã dạy. Và mình thấy là khi mà mình học về bản chất thì mình áp dụng được rất là nhiều thứ, kể cả sau này khi mà mình về về Việt Nam thì em học ngành kinh doanh, em học kinh doanh quốc tế. Xong sau đó em lại làm business. Thế nên là em thấy là nó ứng dụng được rất là nhiều cái môn kinh tế. Thế ngoài ra
việc mà, khả năng tự học của em á, em vẫn hay nói với các bạn học sinh cấp 3 của em á là nên cố gắng tự học. Và ở Genie House thì bọn em cũng rèn cho học sinh cái khả năng là tự tìm tòi, tự học, mặc dù là, nó cũng không phải là, toàn thời gian, tức là cái việc học các bạn ở Genie House chỉ là học thêm thôi. Thế nhưng mà mình cũng cố gắng thúc đẩy cái đó là em cũng có có động viên các bạn là nếu mà mình có nếu mà chị có cái khả năng tự học như bây giờ ấy, thì trước kia sẽ không kém những cái môn tự nhiên đến như thế. Là các môn tự nhiên là nó xuất phát từ cái nỗi sợ về con số của em và xong rồi em nghĩ rằng là em không học được, bởi vì thật sự là em không hiểu bản chất. Ờ, cứ bảo là áp dụng công thức nào thì em áp dụng công thức đấy nhưng thằng bài khác vẫn công thức đấy nó không ra thì em không biết phải làm thế nào. Đó, thì em vẫn hay bảo là nếu mà cái hồi ngày xưa em học cấp 3 ở Việt Nam mà em có được cái khả năng tự học, tự tìm tòi và học bản chất như bây giờ thì em không ngán môn nào hết. Ngày xưa em dốt nhất là môn lý mà, thì kể cả môn lý em vẫn tự tin là em học, được. Thì, kể cả và cái việc tự học đấy thì nó giúp cho em, có động lực để học rất là nhiều thứ. Ờ, mình cảm thấy rằng là cái sự hỗ trợ của thầy cô ấy, nó chỉ là một phần phụ giúp mình nắm được kiến thức nhanh hơn. Thế còn mình có khả năng để mình học được một phần nào cái kiến thức đó, thì cũng có tự học thêm rất là nhiều thứ và, cái kiến thức về, quản trị doanh nghiệp của em bây giờ cũng là đa số là em tự tìm tòi, tự học, hoặc là cũng không cần phải, thật sự là không cần phải bỏ quá là nhiều tiền ra cho những cái khóa học quản trị, vài trăm triệu, mà mình, có thể là mua một cái khóa học online, xong sau đó mình học. Và bởi vì cái khả năng tự học của mình nó khá là tốt, và từ tự học thì lại có một chỉ số hành động của em cũng khá là cao, tức là em đã học cái gì là em sẽ muốn ứng dụng, em sẽ muốn thử cái đó. Thế nên là mình không tốn nhiều tiền để học những cái khóa học, đắt đỏ mà mình vẫn làm được những cái điều mà mình muốn làm. Thì đấy cũng là cái mà em rất là muốn truyền cảm hứng cho các bạn trẻ, các bạn, còn đang đi học hoặc là các bạn kể cả các bạn sinh viên đại học cũng thế. Đó, cũng đi làm đấy cũng rất là cần vì thật sự là nhiều lúc cái kinh tế ấy, mình không dư dả về kinh tế để mà trả tiền cho những cái khóa học rất là đắt đỏ. Ờ, và nếu mà cái khả năng tự học của mình tốt thì thật sự bây giờ còn có những AI, còn có rất nhiều khóa học, Coursera các kiểu đó, thì khi mà mình tự học thôi là cũng đã rất là OK rồi. Và nếu mà cái khả năng tự học của mình tốt, cộng với lại việc là mình có người thầy cô, mình có người mentor tận tâm và giỏi giang nữa thì mình có thể bật lên rất là nhanh. Đúng rồi, chị đồng ý. Và đấy là một trong những cái kỹ năng chị nghĩ quan trọng nhất cái thời đại này, đó chính là Ừm, khả năng tự học. Đấy, bởi vì là chị nghĩ là knowledge nhiều cái mà được học ở trường ấy, nó đã out of date rồi. Thì ừm, hầu hết những cái kiến thức mới ấy, ngay cả chị Sunny lúc đi làm, chị cũng hầu hết là chị xem YouTube này, sau đấy chị follow những cái thought leaders của cái industry và xem họ làm gì, họ share rất là nhiều luôn thì mình cứ follow. Đấy là một cái mà cực kỳ quan trọng luôn. Và em highlight cái đấy chị agree và chị cũng thấy rất là vui khi mà, có một trong các cựu học sinh UC chưa xích con đường đó là education. Bởi vì là ừm. khi mà làm education ấy, thì mình đang giúp cái thế hệ trẻ để phát triển bản thân tốt hơn. Thì, move away from Pearson, mình move on, sang sang một cái chapter khác trong cái, quá trình phát triển của em. Đó là lúc em từ Pearson quay trở về Việt Nam thì chị imagine là có rất là nhiều cái challenge mà em phải overcome, thì em có thể chia sẻ thêm, cho các bạn đang lắng nghe về những cái khó khăn mà em đã phải vượt qua không? Thì, câu chuyện nó là như như thế này, em học năm 2 ở Pearson á, thì đến năm 2 của UWC mới bắt đầu chọn trường đại học. Đúng rồi. Thì lúc đó bây giờ nhìn lại, sau một hồi hiểu bản thân hơn, thì Ờ. em nhìn lại và em thấy rằng là hồi đó em, ờ, đúng là, kiểu, bị ngủ quên trên chiến thắng. Hưm. Và mình cảm thấy là giống như kiểu là sống vì đam mê rất là nhiều và mình cũng Ừm. không có được thực tế như như bây giờ ấy. Tất nhiên là Ờ. 17, 18 tuổi thì sống vì đam mê nó cũng dễ hiểu thôi. Thế là năm 2 thì em có apply vào khoảng 8 trường, trong đó có Ừm. 7 trường ở Mỹ và 1 trường ở Canada, đại loại Ừm. thế. Và em apply ngành theater hoặc là ngành ý là bởi vì em đã rất là thích cái
cái stage manager, em đã rất là Ờ, thích cái đó và em muốn pursue cái con đường đó. ờ, Mặc dù là mẹ em cũng rất là phân tích là là mẹ không thấy con có cái năng khiếu ở cái chỗ đấy. ờ, Có thể là ở trường làm cho vui các thứ đó, ờ, thế còn để mà nói là kiếm được tiền hay là, nổi bật ở trong cái ngành đó thì mẹ em chưa thấy cái khả năng đó của em. ừm, Thì mẹ em cũng nói là em nên theo cái ngành là social work, ừm, đó, là theo ngành công tác xã hội các thứ đó, nhưng mà lúc đấy em không thích. Nhưng mà em thấy mẹ em liều đấy, mẹ em không ép em nha, mẹ em cho em đăng ký các ngành theater, mà em trượt hết, em trượt ờ, học bổng hết, trượt hết luôn, và em đi về. Bởi vì, ờ, gia đình em thì, cái điều kiện về mặt tài chính thì lúc đó nó rất là khó khăn. ừm, Nhà em chỉ có em với mẹ em thôi, và mẹ em thì lương đi làm chỉ là lương giáo viên thôi, và rất ờ, là nỗ lực đi dạy thêm đến, kiểu, đau đầu mỏi gối. Có những hôm còn tiền đình ngã từ cầu thang xuống các thứ đó. Thì ờ, là, đó, thì rất là cũng là khó khăn về mặt tài chính, nên là nếu mà không có học bổng toàn phần, ừm, mà cả, kiểu, ăn ở các thứ đó thì là đúng rồi, em sẽ không thể đi học được. Lúc đó em về thì em vẫn ấp ủ cái việc là em sẽ đi học đại học ở nước ngoài. ờ, Thì em về nước lúc đó thì em như là, kiểu, một cái sự thất bại của gia đình em ấy, bởi vì nhà em không ai trượt đại học hết. ờ, Cả nhà ngoại em không ai trượt đại học cả, mọi người đều đi học đại học từ cái thời mà những năm, tám mấy đó, 80 ừm, các thứ đó là mọi người đã đi học đại học các thứ hết rồi. Thế thì lúc em về mà cái hồi mà em đi á, thì mọi người can lắm. Hồi mà mẹ em quyết định là cho em đi Canada, mọi người can rất là nhiều, và chỉ ờ, có mỗi mẹ em với lại một bác nữa nhà em là bảo là "Thôi cho nó đi đi." Đó, ờ, cho nó đi để nó biết về thế giới các thứ. Thế là lúc đấy mọi người có dịp để mọi người hay bảo là "Đấy chưa, tao đã bảo mà" ấy. ờ, Đấy, mọi người có dịp để mọi người như thế, nên là lúc đấy em rất là, kiểu, trong tâm thế là trả thù ấy ạ. Tức là đôi khi mình không, mình chưa chắc là mình đã muốn đi học ở nước ngoài đến như thế, ừm, nhưng mà mình thấy mẹ mình khổ quá, mình thấy mẹ bị nói thấy khổ quá. Thế là ừm, em, âm thầm em apply tiếp bên ờ, Mỹ, 3 trường thì em lần đấy em đỗ cả 3 ờ, với ngành công tác xã hội. ờ, Xong đúng rồi, em bảo mẹ em liều thật, ngày xưa ờ, ấy còn như thế mà đánh đổi cả 1 năm. Tức là nếu mà hồi đấy mà em nghe lời mẹ em công tác xã hội đúng, được khi là em đi học Mỹ đấy. ừm, Thế nhưng mà đấy xong em đỗ 3 trường thì, có trường có đều đều là full ride hết. Nhưng ừm, mà đến lúc mà hỏi các anh chị ấy ạ, thì mọi người cũng đều nói là, nó còn rất nhiều các cái chi phí khác. Ngoài cái việc là học phí này, rồi là ăn ở này, bởi vì mình vẫn còn, kiểu, phải bạn bè các thứ nữa đó. chính xác, Rồi là, nhiều khi sách vở các thứ mình cũng sẽ vẫn phải thêm. Thế là lúc đấy mẹ em và em có thảo luận với nhau xong em quyết định là em sẽ ở nhà, em ừm, không, đi học nữa, mặc dù là em có học bổng toàn phần, full ride, ăn ở cả học phí các thứ. Thì, lúc đấy cũng đau khổ lắm. ờ, Mình đã rất là nỗ lực, tức là em một nỗ lực âm thầm mà mẹ em không biết luôn. ờ, Ừm, và, thế nhưng mà đến lúc đấy thì em nghĩ rằng là nếu mà mình thực sự có năng lực để mà mình tỏa sáng ấy, thì dù ở đâu mình cũng sẽ có cái cách tỏa sáng của riêng mình. đúng Đó, rồi, thế nên là, em còn thấy nữa là nếu mà để mẹ em lại một mình ở Việt Nam để mà làm việc ở nhà em thì chỉ có hai mẹ con thôi. ờ, Nên là mẹ làm việc rất là vất vả và kiếm ừm, tiền như vậy, mà mình lại sang bên kia học hành. Mà thật ra em nói thật là em cũng không tin vào bản thân mình lắm ấy, chắc gì sau này mình đã thành công, ừm, kiểu đấy, chắc gì sau này mình đã làm được cái nọ cái kia, nhỡ đâu mình đi mình lại trở thành gánh nặng của mẹ. Thế xong ừm, rồi thật ra hồi đấy thì em thương mẹ và em yêu mẹ nên là em ở nhà, chứ còn ừm, cũng không có cân đo đong đếm rất là nhiều về việc là mình được cái gì mà mình mất cái gì. Lúc ừm, đấy chỉ có cảm giác là, mình cũng tiếc cái học bổng của mình tiếc cái công sức, hứm, nhưng mà hứm, mình thương mẹ mình hơn, mình yêu mẹ mình hơn, ừm, nên là mình ở nhà, thế thôi. ừm. Đó. Cảm ơn em đã chia sẻ. Chị nghĩ là câu chuyện của em rất là đặc biệt. Nói chung là có rất là nhiều con đường khác nhau. Và khi mà mình đưa ra sự lựa chọn ấy,
thì make sure đó là you do what you feel, happy about. Đúng rồi. Đấy, bởi vì là at the end of the day, như kiểu, khi mà chị decision về Việt Nam cũng thế, at the end of the day, my family is the most important to me. Yeah, Đấy, không có ai quan trọng bằng gia đình của mình nữa, đúng đúng không? rồi. Khi khi mà mình gọi là, encounter những the most difficult time in life thì chỉ có là kiểu, gia đình của mình lúc nào cũng ở đấy. Đối với trường hợp của em là mẹ em luôn luôn ở đấy để encourage này, và make sure đó là "Hey, I will always be with this person, doesn't matter decision this person make." Nên là chị rất là hiểu cái cảm giác đấy, bởi vì là khi chị học xong chị muốn take gap year ấy, it's so weird in Việt Nam. Đúng rồi đấy Mấy ạ. tháng đấy, "I'm taking gap year." It's like, what? Ừm. Thì, yeah, bố mẹ chị cũng ở quê và bố mẹ chị cũng nói chung là chị cũng take time để mà thuyết phục bố mẹ, thì bố mẹ cũng nghĩ là "Okay, that's stupid, but just do it." Yeah, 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 I mean, in now you can look back and you just like bây giờ nên là nhìn mấy cái bạn trẻ mà mấy mấy tuổi chị, kiểu, "Oh, I see myself in there", you know? Đúng rồi, đúng rồi. Là và, cảm ơn em đã rất là openly share, về những cái, emotion của mình surrounding that topic. Bởi vì Ừm, là chị nghĩ có những cái, attachment mà mình nghĩ về một cái việc mình muốn này, và những cái emotion mình attach vào nó này, rồi là khi mà, mình không đạt được ấy, thì đương nhiên là mình sẽ cảm giác là "Oh, wow, disappointed." Nhưng mà chị agree với em một cái point rất là quan trọng, mà chị nghĩ cũng giống như, kiểu là, khi mà chị nghe câu chuyện của một số bác tỷ phú ấy, rất là nổi tiếng, đã share trên YouTube. Chị nghe sau các bác bảo là thế này, bây giờ đặt một cái người bây giờ mà đưa Elon Musk hay là, một cái người very successful entrepreneur nào lấy hết tiền của họ, bỏ họ vào một cái đất nước nào ấy, they will find a way to yeah. use themselves up. Đó là nghĩa là trên anh đã có những cái very beautiful traits that help you to stand out Ừm, and your strength as well. So wherever you are, thì chị nghĩ là em sẽ know how to really build yourself up and really create a difference in your life and ừm, also other people in your life. Đấy, cho nên là khi mà chị cũng follow em một thời gian mà chị biết được câu chuyện của em nên là chị kiểu wow, this is so interesting. Bởi vì hầu hết tất cả mọi người đều nghĩ là các bạn học UC xong sẽ qua Mỹ để học và sau đấy sẽ làm ở Mỹ hay là làm ở đất nước nào đấy phát triển, và hầu hết tất cả mọi người sẽ không về Việt Nam. Và chị rất là appreciate, đặc biệt là những cái bạn mà hey look, they at least là chị nghĩ là khi mà quá trình em build cái công công ty của em thì em đã vận dụng được rất là nhiều những cái kiến thức mà mình được học ở Pearson và quá trình phát triển ở đấy trong 2 năm để có thể mà, tạo ra cái doanh nghiệp của mình. Đặc biệt là khi mà chị nghe em share là, em có cả một cái, công ty, có cả một cái nhánh của doanh nghiệp của em đó là chuyên về đào tạo những cái kỹ năng mềm cho các bạn học sinh, so important luôn. Chị nghĩ là cái đấy đang bị ignore trong cái education của, traditional education, nên là chị thấy rất là hay khi mà em bring những cái đấy. Và thế thì câu hỏi tiếp theo ấy mà chị muốn, biết ấy, đó là đâu là thời điểm mà em nghĩ là "Okay, let's get into education." Hãy, tập trung vào cái mảng giáo dục, đặc biệt là về ngôn ngữ và hướng dẫn cho các bạn học sinh để các bạn có thể có kiến thức tốt hơn cũng như là phát triển bản thân tốt hơn. ừm. Thật ra nhá, là cả nhà em, tức là 80% nhà em là theo giáo dục. À, Và trước đây thì em đã nghĩ rằng là "Không, em không làm giáo viên." ừ, Thế nhưng mà đến lúc mà em đi học cấp 3 ấy, thì em thấy cái này cũng hay, xong em được đi học những cái thầy cô, như ở Việt Nam thì là thầy, dạy tiếng Anh của em này, rồi mẹ em cũng là giáo viên. Và khi mà em ừ, lên lớp thì em cảm thấy là, sao mà họ có một cái năng lượng gì đấy mà mình không chán, mình muốn ừ, học đúng không rồi, chán. Thế đúng, xong sau đó thì, thực ra là ở trong cái application em ừm, nộp cho UWC á, là ừ, em, hình dung bạn trong, 10 năm nữa à, ừ, 15, 20 năm nữa gì đó, thì em cũng có ghi là em là giáo viên, ừ. em Oh, sẽ là wow, dạy really? tiếng Anh. Yeah. Wow! Thế xong tất nhiên là khi về thì em cũng đã nghĩ là mình có thể làm một cái gì đấy khác, em muốn học ngành kinh doanh quốc tế mà. Thế xong đến lúc về thì, thật ra là sau khi mà em quyết định là em ở Việt Nam, em không đi nước ngoài học nữa, thì mình cũng Ừ, vẫn có ấp ủ những cái cách để mà mình đi ra thế giới theo cách riêng của mình. đúng Và, rồi, cô Kim ở Pearson, cô dạy tiếng Anh á, thì cô ừ, có đi một cái Peace Boat.
ờ, cái con tàu bắt đầu đi từ Nhật đều đi vòng quanh thế giới và ờ, cái vị trí duy nhất mà em có khả năng để apply được đấy chính là volunteer dạy tiếng Anh. ờ, Và volunteer dạy tiếng Anh thì phải có 18 tháng kinh nghiệm ờ, và em bắt đầu nghĩ rằng là "Ô, thế thì mình cứ thử một cái xem sao, 18 tháng kinh nghiệm mà mình không đi." Em có đi xin ở một chỗ, đi làm ở một chỗ, làm TA, làm, trợ giảng, ờ, nhưng mà em không hài lòng với cách người ta vận hành. ờ, Em thôi, em bảo là, thôi mình tự tạo ra 18 ờ, tháng, teaching experience của mình. Và em ờ, bắt đầu là, lấy những mối quan hệ của mẹ em á, thì mẹ em là giáo viên mà, thì bắt đầu ờ, là, mọi người giới thiệu nhau đến học em, xong sau đó em thấy nó hay. ờ, Và, ngoài việc em thấy nó hay ra nữa thì em cũng thấy là, em có tiếng Anh thôi là không đủ, bởi vì cũng có nhiều những cái lớp học mà nó chỉ có việc em kể chuyện em nước ngoài. Rồi tức là nó rất là nhiều câu chuyện của giáo viên mà em mặc dù tức là lúc đấy là em không biết làm gì ngoài việc kể chuyện, ờ, make myself interesting ờ, để mà học sinh chú ý hơn. Thế xong sau đó thì em quyết định là em đi học, một cái chứng chỉ dạy tiếng Anh quốc tế, TESOL. Và sau khi học xong chứng chỉ đấy thì em nghĩ rằng là em sẽ làm giáo viên. Bởi ờ, vì em bắt đầu thấy được những cái tinh hoa, những cái nghệ thuật của người giáo viên ở trong hứm, lớp. Và em bắt đầu hứm, biết rằng là nó là một công việc nó rất là challenging, là ờ, cả việc chuẩn bị bài trước khi đến lớp, đi dạy thì ừm, gặp những học sinh khác nhau, hứm, tính cách khác nhau, trình độ khác nhau, nó không hề là một công việc nhàm chán. đúng Và rồi, sau buổi học thì phải chấm bài, feedback cho các bạn. Đó, thì lúc đó em nghĩ là, em thích cái này và em cứ làm cái này và sau đó em còn quên luôn cái việc là em muốn apply Peace Board với cái gì 18 tháng cái gì đó, là em không cần những cái đó nữa. Và ngày ờ, nào em cũng rất là enjoy cái việc đi dạy của mình và ờ, em đi dạy em bắt đầu đi dạy từ tháng 3 năm 2017. Tới lúc đó thì em vẫn đang học lớp 12 ở, trung tâm giáo dục thường xuyên, bởi vì cái ờ, trường mà ở Thái Nguyên á thì lại không không, không không nhận sếp cái IB, IB, đó, không ờ, xét IB, thế là em lại phải học lại lớp 12. ờ, Và thực ra thì, mọi người cũng rất là, question cái việc là vì sao em không đi Hà Nội học, hay là vì ờ, sao em không đi thành phố Hồ Chí Minh học, hay là ờ, học những trường quốc tế ở trong trong nước. Thì, thật ra em thấy con người em nó cũng, hơi lạ, là em không thích những chỗ ừm, xô bồ. ờ, Em, thích ở Thái Nguyên cho nó yên bình, thế là em học đại học ở Thái Nguyên thôi. Đó, và ờ, em nghĩ rằng là cái quyết định đấy nó gần như kiểu là thay đổi cuộc đời em á. Nếu mà ờ, em đi Hà Nội thì cuộc cuộc sống nó sẽ vất vả hơn rất là nhiều. ờ, Cái chi phí ở dưới Hà Nội nó cũng cao hơn và em chưa chắc em đã có cái cơ hội để làm giáo dục. Thế còn khi mà ừm, ở Thái Nguyên thì em có cơ hội để làm giáo dục và sau đó em đi theo cái con đường đó. Và cách đây khoảng 2 năm thì em bỗng nhận ra là, em đang làm đúng theo cái cái mission của UWC. hứm, Là em nghĩ là em vẫn còn thuộc nó đó, ờ, "Makes education a force to unite people, nation, cultures for peace and a sustainable future." yep, Đó, và em thấy là em đang đúng là thế mà em đúng là make education luôn, tức là đúng ờ, education luôn. Thế nên ờ, là trên cái hành trình làm giáo dục của mình thì em rất là tự hào vì em có một cái background học ở UWC. Ờ, hứm, và, khi mà đấy một trong những cái người mà khiến em muốn trở thành giáo viên đấy là cô Kim. Cô Kim ừm, dạy tiếng Anh ở bên kia, cô ấy có những cái phương pháp dạy mà khiến cho một người học, top cuối ở lớp như em cũng không ờ, thuộc dạng là học giỏi ở ở Pearson đâu. Em ừm, thuộc toàn là, gọi là, nửa nửa dưới thôi. Bởi vì là ờ, có thể là cái ngôn ngữ của em lúc mà sang nó không bắt kịp mọi người á, nên là đến đoạn ờ, sau có thể bật lên nó không được bằng các bạn khác, nhưng mà em thấy ô kê, không sao hết. Thì cô khiến cho em cảm thấy rất là được yêu thương ở trong lớp học đúng rồi, và, em không hề có cảm giác tệ nếu mà mình học kém ở lớp. hứm, Em muốn và sau đó khi mà em bắt đầu đi dạy tiếng Anh này, rồi có một ờ, lớp, 2 lớp, 3 lớp thì, vô hình vô tình em cũng cố gắng tạo cho các bạn một cái không khí như vậy. Và đến ừ, khi mà em thành lập trung tâm, rồi thành lập công ty, rồi mọi thứ nó đi vào hệ thống quy củ hơn, thì đấy cũng là một trong những cái giá trị mà bọn em hướng tới tại Genie House. Tức là ở Genie House
hoặc là tức là ở tất cả các cái mô hình đào tạo của Genie House thì giáo viên sẽ luôn là cái người đồng hành, luôn luôn nỗ lực tìm cách để hỗ trợ học sinh đạt được cái mục tiêu một cách dễ dàng, thuận tiện và vui vẻ nhất. Bởi vì đúng là Ừm, bọn em thì tin rằng là sự học chỉ diễn ra trong sự thoải mái, nên đúng là nếu rồi. mà không thoải mái thì ngày xưa em cũng có lúc mà em đi học em phát khóc lên, em không nhớ chuyện gì xảy ra trong đầu ngoài việc em khóc cả. Ờ, Hồi học ở Việt Nam đó. Thế nên là ờ, em nghĩ rằng là nếu mà học sinh cảm thấy được thoải mái thì kiến thức nó sẽ được hấp thụ dễ hơn. ừm, Đó, ừm, thì là ừ, UWC đã có một cái impact rất là lớn trong cái cách mà em làm giáo dục. Và ừm, cái cách mà em làm giáo dục, cái cách mà em tổ chức lớp học, chăm sóc học sinh khi mà em mới về Thái Nguyên ấy, nó cũng là một cái kiểu nó rất là lạ đời ở Thái Nguyên. Và em nghĩ rằng em đoán thôi nhá, cũng không có cái phân tích như là, kinh tế nào cả, nhưng mà em đoán là tất cả những cái điều lạ lùng đấy nó đã khiến cho em nổi bật, ừm, giữa một rừng các trung tâm khác. ờ, Và khiến cho mọi người và cả cái thương hiệu Genie House đến bây giờ thì nó vẫn luôn là một thương hiệu lâu năm, và em là gần 9 năm rồi. Ờm, wow, và được thương hiệu mọi người biết đến về sự thân thiện trong lớp học. ờ, Và ờ, đó là một cái điều mà bây giờ thì nó có thể nó phổ biến hơn, bởi vì mọi người biết nhiều hơn đến, kiểu, student centered method các thứ. Nhưng mà trước ừm, đây nó là một cái thứ nó rất là lạ, bởi vì ở đâu mọi người cũng ép học. Ở Genie ừm. House thì không ép học, cứ vui lên là học thôi, và học sinh đi học thì, gần như lúc nào cũng vui. Cái đấy cực kỳ quan trọng. Ờ, những cái em chia sẻ làm chị nghĩ đến cái quá trình trưởng thành của chị ở Pearson. Chị nghĩ là, so với lúc học ở Việt Nam ấy, chị rất là happy luôn em. Chị đi học chị vui lắm, từ hồi đi học Ừm, Pearson đến giờ là cái cách chị nhớ mãi những cách giảng dạy của các thầy cô. À, mẹ chị là giáo viên dạy tiếng Anh ở Việt Nam nên là chị ừm, aware được là cái việc mà một cái giáo viên mà encourage học sinh thì dù cô cho các bạn kém nhất ấy, thì sau này các em ấy sẽ có thể bloom như thế nào. Vì là các bạn luôn cần một người để mà tin vào các bạn đấy ấy. Chẳng nhẽ các bạn đến trường mà nếu mà cô giáo, thầy giáo mà criticize bạn suốt ngày ấy, thì các bạn sẽ không có cái confidence để mà có thể ừm. grow được nữa em. Nên là chị nghĩ là chị rất là vui, cho nên chị cảm giác rất là tự hào vì là có một bạn cựu học sinh Pearson đang tạo ra rất là nhiều impact, như thế, đặc biệt là directly, via education. Đấy. Bởi vì là khi mà em look back ấy, hoặc là nếu mà em keep in touch với các bạn ở Pearson ấy, các em có thể aware được là, hey, people are going ở Pearson mọi người sẽ có những cái idea về thế giới ấy, và Ừm, mỗi người sẽ có những cái goals and dream đều evolving, change the world. Nhưng mà sau khi các bạn rời Pearson ấy, it's very rare, like, mà một một người có thể pursue không chỉ có Pearson mà USC có thể pursue được một cái path mà có thể tạo ra impact được. Đấy, nên là chị nghĩ là Trinh Trinh Anh nên là cực kỳ tự hào về bản thân với những việc mà em, đã làm được. Đó chính là có thể là tạo ra một cái cách giảng dạy mới ở địa phương em, để cho học sinh có thể enjoy và feel happy ấy em. So important. Và đôi lúc cái người mà ép các bạn ấy là không phải là, kiểu, là lại mà lại chính là bố mẹ của các bạn ấy. Thì ừm. chị nghĩ là quan trọng đó là các bạn được đi học ở những cái môi trường như ở bên em để cho mọi người cảm giác là có thể enjoy cái material hơn đấy, cực kỳ quan trọng. Thế là bây giờ ở bên chỗ em là có bao nhiêu nhân sự rồi? Bọn em, loanh quanh khoảng 20 người thôi ạ. OK, thế là khá là solid nha. Dạ. Đấy, 20 người và vận hành, các lớp khác nhau và có các, loại lớp học khác nhau, ngôn ngữ này, rồi là, cả về cái kỹ năng mềm nữa thì chị thấy rất là hay. Kỹ năng mềm thì em thường đào tạo cho các bạn về những cái mảng đấy. Hiện tại thì bên kỹ năng mềm thì, nó đang là kỹ năng mềm và kỹ năng công nghệ, thì các bạn đang quan tâm đến kỹ năng công nghệ hơn. Đó, À, thì bọn em cũng có, đào tạo bên công nghệ thì là bên B2B, tức là à, làm với lại các trung tâm đào tạo để mà à, tư vấn và hỗ trợ triển khai những cái phần mềm hoặc là những cái giống như, kiểu, những cái database để tools. mà quản OK. lý học viên, rồi là làm sao để cái việc chăm sóc khách hàng nó được chăm sóc học viên đó, được được sát sao hơn.
được À, nhân hóa hơn, nhưng ừm, mà tốn ít thời gian hơn. Bởi vì là, em thấy là một cái người giáo viên mà nếu mà họ mở những cái lớp như kiểu em ngày xưa mở lớp ấy, thì từ phải tuyển sinh này, rồi, chấm bài, soạn bài, đi dạy, chăm sóc học ừm, viên các thứ là họ phải làm hết, như thế nó rất là ừm, nhiều. Và như thế thì đúng rồi. cái chất lượng giảng dạy nó cũng sẽ bị đi xuống, bởi vì là người giáo viên Hứm, phải làm nhiều việc quá. Và nó ừm, cũng như là cái việc, chăm sóc, học viên á, là đôi khi là cũng hơi bị gắt gỏng. Bởi vì là ừm, nhiều việc quá mình không phải là lúc nào mình cũng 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 vui vẻ được với mọi người đó. Thế nên là ừm. bọn em làm cái đó cho các cái bên trung tâm hoặc là các thầy cô giáo mà mở lớp, để mà giảm bớt cái công việc admin đi, Đúng rồi, để người giáo viên làm những công việc mà nó more human being, đúng về mặt rồi. cảm xúc, về mặt chất lượng. Hứm, Đó, ừm, thì sẽ có nhiều bạn học sinh được lợi ừm, hơn từ cái, ừm. database, từ cái mô hình đó của bọn em. Ừm. Thế là cho đến thời điểm hiện tại 9 năm rồi thì cái công ty của em đã đào tạo và support được bao nhiêu bạn học sinh rồi? Tính tới Cái con thời số. điểm hiện tại, thì nó cũng phải loanh quanh khoảng em không chắc nhưng mà chắc cũng phải khoảng tầm từ 3.000 đến 3.500. Wow, that's a lot of impact you're making. That's really great. Cái câu hỏi cuối cùng mà chị muốn dành cho em đó là em có lời khuyên nào cho, những bạn mà, ờm, muốn apply vào USC trong tương lai, hay là những vị phụ huynh mà muốn support con em mình để nộp vào USC không? Ừm, thực ra em thấy là có một cái điều mà các bạn học sinh hơi tự ti, hơi nhút nhát một chút giống em ngày trước, ờ, Hứm. mà mọi người không dám làm, đấy chính là dám thử. Ừ, Nghĩa là nó giống như cái việc mà trước đây khi mà em chưa may cái áo dài bằng gai trải giường, thì ừ, em nghĩ rằng em không bao giờ làm được những cái công việc nữ công gia chánh đó. ừ, Nhưng mà khi em có đủ động lực, nghĩa là em không thể nào để cho cái tiết mục này của em nó go bad vào một ừ, cái dịp như thế, thì ừ, có động lực để em làm. Thì trước đây khi mà em apply vào UWC á, là em cũng chỉ nghĩ rằng là mình chỉ làm cái này, thử cho biết. Và ừ, em cũng không nghĩ rằng là cái sự thử cho biết của em nó lại dẫn em tới một cái vị trí, một cái tư duy, một cái năng lực như là ngày hôm nay. hứm, Và em nghĩ rằng là nó rất là dễ để thử cho biết. ừ, Tất nhiên là thử những thứ tích cực, chứ có những thứ tiêu cực thì không nên thử cho biết. ừ, Nhưng mà riêng về cái việc mà nộp hồ sơ vào một chương trình nào đó, ừ, học một khóa học nào đó để ừm, phát triển bản thân chẳng hạn, ừm, thì nó rất là worth, nó rất là, kiểu, ý là nó chẳng mất gì khi mà mình thử ấy. đúng rồi, Biết đâu cái việc mà mình thử, mình dám, bước ra khỏi vùng an toàn của mình một xíu thôi. Mình có thể chỉ ừm, cần cái rèm ra ngó ở bên kia xem là ở ngoài cái vùng an toàn của mình nó có cái gì. ừ, Và đôi khi là cái khoảnh khắc đấy sẽ là cái khoảnh khắc mà nó thay đổi cuộc đời mình. Nó sẽ là đúng cái rồi, khoảnh nó mang lại cho mình rất nhiều cơ hội, rất nhiều kỹ năng, năng lực, rất nhiều những người bạn mới, những đúng rồi, kiến mới trong tương lai. Và cũng không cần phải tự ti là mình đến từ chỗ nọ chỗ kia, hay là đúng nhà rồi, mình điều kiện thế này thế kia. Nó chẳng ảnh hưởng gì tới cái cuộc đời mình trong tương lai đúng, nếu mà mình biết nắm bắt cơ hội cả. Nếu chính mà xác, mình thấy là ở đây nộp hồ sơ UMC, điền application ừ, là mình làm, mình dành ra thời gian, nếu mà nhiều thời gian thì tuần, tháng để mà mình nghĩ về nó. Thế còn ừm, em phải nói thật là em dành 3 ngày để em điền application form đó, và thật sự em rất là biết ơn cái người bạn mà đã rủ em apply. ừm, Bạn ấy bảo là "Apply đi không là em không chơi với em nữa đâu." ừ, Bạn đấy em là apply đi, không một mình ta apply được, và hồi đó thì Thái Nguyên chỉ có 3 bạn apply cái học bổng UWC thôi. Và hai ừ, bạn kia thì hai bạn rất là giỏi, hai bạn kia giỏi hơn nhất em rất là nhiều. Các bạn học trường chuyên lớp chọn, các bạn được giải tịch rất là cao.
Ừm, Nếu mà bạn học sinh nào mà đang nghe cái podcast này hay là phụ huynh nào nghe podcast này thì có một điều là em không thuộc hàng là rất là con nhà người ta. Đi thi học sinh hứm, giỏi tiếng Anh em chỉ được giải khuyến khích thôi. ừm, Nó rất là nhỏ bé so với lại những bạn học trường ALMS, rồi là được, cái gì founder, dự án này, dự án kia, mọi người làm nhiều lắm. Đến lúc mà em nhận được cái email là vào vòng phỏng vấn á, em ừm, bảo không tin nổi vào mắt mình, mà lúc đó hai mẹ con chỉ bảo là "Đi thử cho biết." Em nộp ừm, đơn cũng là thử cho biết, em đi phỏng vấn cũng là thử cho biết. Mẹ em bảo là "Đích dẫn con đi để cho con biết là xem là ở thế giới ngoài kia ấy, thì nó như thế nào và mọi người như thế ừm, nào." Và đến cái ngày mà nhận được cái email là em đã được nominate cho Pearson, em vẫn còn không tin, vì hôm đấy vào mùng 1/4. Em vẫn còn không tin. Thế nhưng mà đúng là cái sự thử cho biết của mình nó đã dẫn mình đến những cái vùng trời mới, những cái cơ yeah, hội mới. Và cái background của em mà em đã từng tự ti về ấy, nó lại là điểm mạnh, nó lại là điểm mạnh ừm, của em. Dân hứm, tộc thiểu số chẳng sao hết, nó là điều khiến cho em khác biệt so với mọi người. Rồi đúng rồi, em không học trường chuyên lớp chọn, không sao cả, nó lại là điều khiến em khác biệt. Thế nên là ừm, em rất là tự hào về những điều mà trước đây em đã từng tự ti. Nhưng em nghĩ rằng là các hứm, bạn học sinh, cũng, có thể thử cho biết, đúng thử rồi. chẳng mất gì cả. Đúng rồi, chính xác. Cái đấy kinda summarize cái, motivation của chị khi mà chị thành lập podcast đó là để, tuyên truyền cái belief về cái việc đó là đầu tiên ấy, đó là mình cần phải say yes cho bản thân mình đã. Vì chị thấy có nhiều bạn, đặc biệt các bạn đến từ tỉnh lẻ hay là có disadvantage background hơn so với các bạn khác ấy, thường sẽ tự nói bản thân: "Ôi, mình nghĩ là mình không đủ ABCXYZ gì đấy để apply đâu." Nhưng mà really? Đấy, cho nên là chị muốn các bạn là khi mà lắng nghe cái này thì muốn highlight cho các bạn đó là làm như những gì mà chị Trinh Anh bảo đi. Hãy thử, bởi vì là thì các bạn sẽ không mất gì cả, nhưng mà cái các bạn được sẽ rất nhiều đó là hiểu được bản thân hơn, biết ngoài kia có gì và sau đấy các bạn sẽ học những cái kiến thức mới, gặp những người mới để áp dụng những cái đấy vào cuộc sống của mình. Chị nghĩ là cuộc sống của mỗi bạn sẽ fulfilling hơn. Nhưng mà, summarize lại cho về cái việc UGC application ấy, thì đó là, hãy xem đây là một cái quá trình để mình tìm hiểu bản thân thôi, đúng không? Đấy, mình cứ thử đi. Như kiểu chị Sunny, chị Sunny nộp đơn, chị biết về UGC 3 ngày trước deadline mà, chị hay nói về cái việc này á. Sao chị chỉ ngồi xuống, sao chị viết with all my heart luôn em. Chị, kiểu, Em "Oh, cũng thế wow!" đấy. Sao chị, kiểu, chị nghĩ là khi mà em làm cái gì mà, kiểu, nó with good energy hay là với cái năng lượng đấy thì universe hay là vũ trụ hay là cái gì đấy thì chị cũng không biết, sẽ lắng nghe và có thể cảm nhận cái năng lượng đấy và honestly là make a lot of things that you wish for happen. Nên là yeah, it's good that we end the podcast with this high note about hey, go try, đi thử đi mọi người. Đấy, có bất cứ cái gì cũng nên phải tự cho bản thân cơ hội trước. Bởi vì là thực ra thế giới xung quanh đã có rất là nhiều người họ, kiểu, cố gắng là nói với bạn bạn không thể làm được rồi, chẳng lẽ Ừm. bạn lại là một trong những người đấy nữa, đúng không? Đấy, cho nên là luôn luôn phải là say yes với tất cả mọi thứ cho bản thân mình trước. Đấy. OK, cảm ơn, mẹ Bỉm, Trinh Anh đã dành thời gian, cùng với Sunny Valley Podcast chia sẻ với các bạn rất là nhiều những cái câu chuyện liên quan đến quá trình của em từ Pearson cho đến lúc em về Việt Nam và em đã phát triển sự nghiệp như thế nào. Chị tin là với những cái, ờm, cách giảng dạy tốt của em và với cái mong ước của em để tạo ra giá trị tích cực cho cộng đồng, đặc biệt là trong giáo dục cho các bạn học sinh ấy, thì cái trung tâm của em sẽ phát triển hơn nữa, rồi là sẽ có 4 5 6 nhiều cơ sở hết nữa được phát triển. Chị nghĩ là không chỉ có ở quê em mà ở cả những địa phương khác nữa để mọi người có thể được, có access tới những cái, chương trình giảng dạy hay của ở bên chỗ em. Đấy, và có một cái nữa đó là chị cũng cảm ơn gia đình em đã make time để take care các bé. Em có thể dành thời gian với chị. Cảm ơn bà ngoại, à, đã take care babies để cho mẹ có thể dành thời gian với chị Sunny. Chị chúc cho gia đình em rất là nhiều sức khỏe, rồi là mọi người sẽ luôn luôn là happy và công việc của em ngày càng tốt đẹp hơn.
Em cảm ơn chị. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian lắng nghe Sunny Valley thung lũng nắng. Nếu bạn thấy tập này hữu ích, đừng quên chia sẻ cho người thân yêu và để lại đánh giá để podcast được lan tỏa xa hơn nhé. Hẹn gặp lại các bạn vào tuần sau. Chúc các bạn luôn bình an, đầy năng lượng và sống đúng với chính mình.